Và tiếp tục để họ đánh vần chữ xuất hiện, bởi vì tên của họ sẽ xuất hiện. Ok. X U A T xuất này, hiện này, H I E N. Sau đây là một trò ảo thuật tìm ra lá bài dựa vào hai lá át đỏ. Mình lấy ra một phần bài và để khán giả xào lên một cách thoải mái như vậy. Tiếp tục để họ lựa chọn một lá bài ngẫu nhiên và ghi nhớ lá bài đó. Ví dụ 7 tép. 7 tép chính là lá bài mà khán giả lựa chọn. Mình sẽ kẹp giữa hai lá át ở trên và dưới phần bài và sau đó xào lên. Rồi ok, và lúc này giữa hai lá át sẽ kẹp giữa một lá bài duy nhất, và lá bài này chính là lá bài mà khán giả lựa chọn. Thì đó là trò này. Đầu tiên mình cần chuẩn bị một cặp đôi bất kỳ, ví dụ là cặp đôi át đỏ. Sau đó mình sẽ chia ra một phần bài, đó là 13 lá bài, và để họ xào lên một cách thoải mái như vậy. Tiếp tục để họ lựa chọn một lá bài bất kỳ và ghi nhớ lá bài đó, ví dụ là 3 bích. Bí mật là mình sẽ kéo lá bài họ chọn xuống dưới như vậy. Và mình sẽ kẹp hai lá át đỏ ở trên và dưới. Sau đó xào bài theo quy tắc. Đầu tiên là 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiếp theo là 3, 1, 2, 3. Tiếp theo là 3, 1, 2, 3. Tiếp theo là 3, 1, 2, 3. Và cuối cùng là 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi, áp dụng theo đúng quy tắc 7, 3, 3, 3, 6. Rồi, và cuối cùng mình sẽ có được đó là hai lá át kẹp giữa một lá bài duy nhất, và đó luôn là lá bài mà khán giả lựa chọn. Thì đó là trò này. Đây là một trò ảo thuật tìm ra lá bài và mình có thể diễn với hai khán giả. Cho khán giả thứ nhất rút ra một lá và tương tự như vậy, khán giả thứ hai rút ra một lá như vậy, để họ ghi nhớ lá họ chọn. Rồi ok, và mình sẽ bỏ vào giữa bộ bài như vậy. Và đương nhiên là không có bất cứ một dấu vết nào hết. Cắt bài này, cắt bài như vậy. Và mình sẽ bắt đầu tìm ra lá họ chọn. Ở đây mình có thể dễ dàng tìm ra một lá bài này và hai lá bài như vậy. Đó là lá 7 cơ và lá 6 tép. Thì đó là trò này. Đầu tiên mình sẽ cần chia bộ bài ra hai phần, đỏ đen tách biệt. Và mình cũng có thể cắt bài giả như vậy. Cắt bên nào thì gom lại bên đấy. Và bây giờ mình sẽ xoay 26 lá bài bên trên cho khán giả thứ nhất lựa chọn một lá. Và tiếp tục 26 lá bài bên dưới cho khán giả thứ hai lựa chọn một lá. Và bí mật đó là mình sẽ xòe phần bài bên dưới cho khán giả thứ nhất bỏ vào như vậy. Xòe phần bài bên trên và cho khán giả thứ hai bỏ vào, và mình sẽ có được hai phần bài như vậy. Bao gồm có lá bài khán giả lựa chọn khác màu duy nhất. Thì đó là cách thực hiện trò này. Video này sẽ là một hướng dẫn đơn giản giúp bạn tìm ra được hai lá bài mà khán giả lựa chọn, ví dụ hai lá 10. Đầu tiên mình lựa chọn 14 lá bài bất kỳ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sau đó nhét lần lượt hai lá bài khán giả lựa chọn, lật ngửa vào giữa phần bài và cho khán giả xào lên một cách thoải mái như vậy. Bây giờ mình sẽ bắt đầu úp ngửa lần lượt đến hết. Và tiếp tục với hai lá bài, khán giả có quyền quyết định, một là giữ nguyên phát xuống hoặc là lật ngửa. Ví dụ họ chọn giữ nguyên này, giữ nguyên, lật ngửa, lật ngửa, lật ngửa, giữ nguyên, lật ngửa, giữ nguyên. Và cuối cùng phát ra 4 phần bài lần lượt từng lá bài một. Sau đó úp từ ngoài vào trong. Và bây giờ mình sẽ có được hai lá bài lật ngửa duy nhất, và đó luôn là hai lá bài mà khán giả lựa chọn. Đây là một trò ảo thuật rất đơn giản để tìm ra được lá bài họ chọn. Mình sẽ chia hai phần bài như vậy và cho hai khán giả xào hai phần bài lên một cách thoải mái như vậy. Chính họ là người xào lên, và lúc này mình sẽ quay người đi nha. Mình sẽ yêu cầu một trong hai khán giả rút ra một lá bài bất kỳ và ghi nhớ lá bài đó.
Rồi sau đó bỏ vào phần bài còn lại và chính khán giả còn lại xào lên một cách thoải mái như vậy. Lúc này mình sẽ quay người lại và mình sẽ tìm ra lá bài họ chọn một cách hết sức đơn giản. Mình có thể dễ dàng tìm ra được lá họ chọn, đó là lá G-Tep. Thì đó là trò này. Đầu tiên mình sẽ chia bộ bài ra hai phần. Một phần là tép và rô, còn một phần là cơ và bích. Mình dựa vào chất để chia ra như vậy. Lúc này mình có thể xòe ra và mình dựa vào chất, mình tách ra hai phần, tép và bích, tách ra như vậy. Sau đó để khán giả xào lên và bạn hoàn toàn có thể quay người đi nhé. Để một khán giả rút ra một lá bài bất kỳ và bỏ vào phần bài còn lại, xào lên một cách ngẫu nhiên như vậy. Rồi và bạn có thể dễ dàng dựa vào chất để tìm ra được chính xác lá bài họ chọn. Thì đó là cách thể hiện trò này. Video này mình sẽ hướng dẫn bạn một trò ảo thuật đánh vần tên. Đầu tiên lấy ra 9 lá bài bất kỳ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sau đó để họ xào lên và ghi nhớ lá bài bên dưới. Ví dụ là lá G-Bích. Bây giờ mình sẽ yêu cầu họ đánh vần theo tên của họ và phát xuống từng lá bài theo đúng ký tự tên. Ví dụ là Định nha. D, I, N, H, Định. Ok. Cầm lấy phần bài còn lại đặt lên như vậy. Và tiếp tục để họ đánh vần chữ xuất hiện, bởi vì tên của họ sẽ xuất hiện. Ok. X, U, A, T, xuất này, hiện này, H, I, E, N, xuất hiện. Phần còn lại đặt lên như vậy. Rồi. Và tiếp tục để họ đánh vần tên của họ thêm một lần nữa. Định này, D, I, N, H. Phần còn lại đặt lên như vậy. Và sau khi thực hiện xong, mình sẽ luôn luôn có được lá bài họ chọn ở trên đầu. Thì đó là trò này. Và hãy bình luận kết quả bên dưới video.